Xin chào quý vị và các bạn, mình là Đặng Cường, người ngoại thành. Rất vui mừng được gặp lại các bạn trong một video mới hôm nay. Chúng ta cùng nhau trở về Sài Gòn xưa để nghe gió thổi qua từng con phố cổ và đặc biệt là nhớ về những chiếc xích lô đạp, hình ảnh mộc mạc nhưng rất đậm chất Nam Bộ, rất Sài Gòn. Thưa quý vị, hình ảnh xích lô đạp lăn bánh trên đường phố Sài Gòn trước năm 1975 là một phần hồn rất đổi thân quen của thành phố. Xích lô đạp rất phổ biến tại Sài Gòn, chợ lớn, gia đình thấp hơn và nhẹ nhàng hơn nhiều so với xe sau này, có khi chở được 2 người lớn. Nguồn gốc của xích lô cũng mang trong mình một hơi thở lịch sử giao thoa do kỹ sư người Pháp Pierre Capot phát minh và giới thiệu tại Đông Dương vào khoảng năm 1936. Sau đó, thiết kế này lan rộng và xuất hiện trên đường phố Sài Gòn. Đến khoảng thời gian sau chiến tranh, vào những năm 1950-60, xích lô đạp trở thành một phương tiện giao thông chính gần như không thể thiếu của thành phố, trước khi xe máy dần phổ biến. Trên phố Sài Gòn lúc đó, bạn dễ bắt gặp một bác tài xích lô đội nón, tay đạp nhẹ nhàng, lưng thẳng, chân mạnh mẽ. Khách ngồi phía trước, đôi khi là một bà cụ, một cô tiểu thư, một du khách, hoặc đơn giản là người Sài Gòn muốn thưởng ngoạn phố phường. Tiếng bánh xe lách cách, tiếng bánh đạp lắc rắc tất cả hòa quyện vào tiếng rao hàng, tiếng còi xe, tiếng rì rầm của thành phố, tạo nên một bản nhạc rất riêng, rất Sài Gòn. Xích lô đạp không chỉ là phương tiện chở người, nó còn mang tính biểu tượng văn hóa. Xích lô từng được sử dụng rộng rãi trong đời sống thành thị để đi chợ, để hẹn hò, để dạo phố, để công việc thường nhật. Hình ảnh xích lô cũng luôn hiện diện trong văn chương, tranh ảnh, là biểu tượng hoài cổ gắn liền với Sài Gòn Pháp, nơi đường phố lát đá, biệt thự mái ngói, hàng cây cổ thụ. Trước năm 1975, số lượng xích lô ở Sài Gòn rất lớn, có lúc ước tính lên đến hàng vạn chiếc. Những bác tài xích lô đủ tầng lớp, đủ thân phận, chở người, chở hàng, ban ngày hoặc ban đêm. Có người chọn nghề đạp xích lô để sống, có người đạp để mưu sinh thêm, nhưng tất cả đều làm nên hình ảnh Sài Gòn rất đời, rất mộng, rất dung dị. Cảm giác khi ta tưởng tượng một ngày Sài Gòn xưa, nắng chiếu qua kẽ lá cây dậu, gió ve vuốt mái nhà cổ. Những chiếc xích lô nhẹ nhàng di chuyển trên các con đường như Lê Duẩn, Công Lý, Đồng Khởi. Khung cảnh ấy mang lại một hơi thở bình yên, chậm rãi đối lập với nhịp sống đô thị hối hả sau này. Xích lô đạp là cầu nối giữa con người với con người, giữa quá khứ và hiện tại, giữa những bước chân lao động và lòng kiêu hãnh của một thành phố. Rồi thời gian trôi, sự phát triển công nghiệp, sự phổ biến xe máy, xe ô tô đã dần thay đổi bộ mặt giao thông Sài Gòn. Xích lô đạp sau này ít dần nhường chỗ cho những phương tiện nhanh hơn, hiện đại hơn. Nhưng hình ảnh xích lô ấy với tay lái bằng thép, khung xe mảnh khảnh, ghế nệm bố trí phía trước vẫn sống mãi trong ký ức những người Sài Gòn xưa như một kỷ vật tinh thần không thể thiếu. Và mỗi khi mình nhắc lại chuyện này, mình lại cảm nhận một nỗi nhớ rất nhẹ nhưng cũng rất sâu, nhớ những con phố lát gạch, những quán nhỏ, những bước chân người qua, nhớ cái tiếng lách cách của bánh xe xích lô như tiếng nói thì thầm của Sài Gòn cổ xưa. Quý vị và các bạn thân mến, nếu các bạn yêu thích những câu chuyện hoài cổ, nếu nghe mình kể mà lòng dâng lên chút mơ mộng về Sài Gòn xưa, mình rất mong các bạn nhấn đăng ký kênh Đặng Cường, người ngoại thành, bấm cái nút chuông để nhận thông báo mỗi khi mình đăng video mới. Mình vô cùng biết ơn vì các bạn đã dành thời gian lắng nghe và chia sẻ cùng mình những hồi ức này. Cảm ơn quý vị và các bạn thật nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục vẽ lại bức tranh Sài Gòn cổ xưa bước chậm, nhẹ nhàng, đầy cảm xúc.